bánh mì Tiểu Tiểu bị dân mạng vùi dập đánh giá 1 sao sau loạt phát ngôn ngược chiều cộng đồng mạng. Sau khi đăng quan điểm cá nhân liên quan đến vụ Khoa trên Facebook, Tiểu Tiểu đã xóa bài viết cũ. Nhưng bánh mì Tiểu Tiểu tiếp tục trở thành nạn nhân của cộng đồng mạng khi địa chỉ này liên tục bị đánh giá 1 sao trên xếp hạng Google. Bánh mì Tiểu Tiểu tụt hạng thê thảm trên Google những ngày gần đây. Aromaji ở Bình Thuận bị dù tuyển tờ Khoa tố lừa đảo, đe dọa hành hung trên một đoạn video dậy sóng cộng đồng mạng. Sau vụ việc này, Aromaji đã bị du khách và cộng đồng mạng đồng loạt đánh giá 1 sao. Chưa hết, nhiều khu nghỉ dưỡng, khách sạn có tên Aroma hoặc một cái tên gần giống như vậy tại các tỉnh, thành khác cũng bị vạ lây. Đứng trước lùm xùm này, Tiểu Tiểu một sớ chê a mẹ nổi tiếng cũng đã có một bài đăng khá dài trên trang cá nhân của mình. Là người ít khi bàn chuyện không liên quan đến mình nhưng chắc do khá bức xúc trước văn hóa hùa nhau của cư dân mạng mà anh chàng sơ chê a mẹ buộc phải lên tiếng. Ngay sau khi chia sẻ bài viết của Tiểu Tiểu đã nhận được hàng nghìn lượt like và bình luận. Tuy nhiên, phần lớn trong số đó đều có ý kiến không đồng tình với quan điểm của Tiểu Tiểu vì cho rằng đây là cách đúng đắn trong trường hợp này. Và đến ngày hôm nay, cộng đồng mạng lại kéo nhau lên Google và đánh giá 1 sao, cùng hàng trăm bình luận tiêu cực cho tiệm bánh mì Tiểu Tiểu, một quán bánh mì do chính Tiểu Tiểu mở ra. Kết quả là bánh mì Tiểu Tiểu bị tụt hạng thảm hại, số điểm trung bình chỉ còn 2,3 sau hơn 1,5 nghìn lượt đánh giá tiêu cực của cộng đồng mạng. Suy nghĩ cá nhân mà làm ảnh hưởng mọi thứ nản quá, bạn ở không có việc gì làm à, hay nhận bao tiền để phát biểu vậy? Tìm hiểu kỹ rồi hãy phán xét người khác đi Tiểu à, bộ bạn không thấy thái độ của nhân viên à? Làm gì có khách sạn nào như vậy với khách hàng không? Không cần nói đến việc bảo vệ có hành hung không thì thái độ của nhân viên đã không thể chấp nhận được rồi bạn à. Hãy đặt mình vào người khác và dùng nào suy nghĩ nha, thất vọng nhiều người dùng để lại đánh giá tiêu cực và chấm điểm 1 sao. Tuy nhiên, điều đáng nói là rất nhiều những đánh giá chỉ trích nhắm vào cá nhân Tiểu Tiểu với vụ bình luận về video của Khoa. Hoàn toàn không liên quan đến chất lượng hay dịch vụ của bánh mì Tiểu Tiểu. Về nội dung bài đăng trên trang cá nhân của mình, Tiểu Tiểu không bàn đến chuyện đúng sai của các nhân vật chính trong vụ tố lừa đảo này. Mà chỉ thể hiện thái độ không bằng lòng với việc cư dân mạng chưa rõ thực hư thế nào đã vội vàng lập hội report, tẩy chay dì dọt chỉ vì 1-2 nhân viên. Chưa kể đến việc, nhiều người còn nhầm lẫn làm ảnh hưởng đến cả những khu nghỉ dưỡng, tổ chức du lịch khác na ná tên như thế. Trước sự phản ứng dữ dội của cư dân mạng, Tiểu Tiểu sau đó đã phải xóa bài đăng, đồng thời đăng một trạng thái mới đính chính câu chữ. Anh chàng cho biết mình không hề đề cập chuyện cá nhân của ai, điều thực sự Tiểu Tiểu quan tâm là việc các đơn vị trùng tên ở tận đầu bị 1 sao, bị report hoặc mất tay. Cũng qua đây, Tiểu Tiểu Khoa xin phép từ nay không dùng Facebook nhiều nữa mà sẽ sống khép kín hơn. Tiểu Tiểu tên thật là Hoàng Văn Khoa, sinh năm 1991, kênh Tiểu Tiểu có gần 3 triệu lượt đăng ký.
Cái tên Tiểu Tiểu bắt nguồn từ âm thanh phát ra của nhân vật trong game Đỏ Tạ 2 mà anh chơi. Anh được mọi người biết đến nhiều hơn với câu nói anh không ngại việc ra Hà Nội, anh chỉ cần một lý do trong một show truyền hình. Hiện tại, Tiểu Tiểu là một sơ trẻ ám mẹ được rất nhiều người hâm mộ yêu thích trên các trang mạng xã hội như YouTube hay Facebook với những buổi trực tiếp game, trò chuyện hay bàn luận các vấn đề xã hội. Đang yên đang lành tự nhiên rước họa vào thân làm chi anh ơi, cộng đồng mạng của Khoa biết đâu có đơn giản và cô Yến chùa Ba Vàng đâu. Thích cả hai anh Khoa mà tự nhiên một anh lại đi nói chuyện của anh Khoa kia làm gì lịch ít bình luận. Đúng là sau vụ nữ nhân viên lễ tân ở khách sạn ở Hà Nội đã bị ảnh hưởng, ai ngờ anh Tiểu Tiểu lại bình luận và cái kết một sao.